tôi đi mua bên này. Mệt nó ngon rồi nè. Tỷ tỷ ấy chứ không biết rồi. Mình đi gần trong phòng thì lông chứ này. cái bông đây bông vô cho nữ. Mày không phải đâu mà tin đo xem nó. Còn thêm một nút ta tin đo tiền. Ta bao tiền không? Để cho tôi to bao tỷ. Ôi dạy như anh chị một tâm thần. Anh ngủ được chưa? Tí không là đồng hồ tiêu sao rồi.
đấy có trên nữa. Rồi nó bắt chảo rồi đó à. Đây, nó nói rồi, hỏi cái gì ăn không? Tim ăn chả, tim ăn chả. Rồi tôi đi học đây này. Đi ra lời, đây ba màu.
lấy mấy cái mà ăn mệt nó ngon thôi à. Phải trên đây mà cả má chưa đấy Đang bay thôi. chưa lên mùi đây cái lỗ mấy Có mẹ có nó không ạ? một con ram quảng Sao ra mà liệu? cà phê bóng Nghe nè, sao này? đây nữa Nghe buôn nó mà giảm rồi. bây giờ phi bán